Xin chào các bạn. Tiếng Việt từ xưa đã nổi tiếng với câu nói phong ba bảo táp, không bằng ngữ pháp Việt Nam. Tận dụng điều này, các ông chủ, bà chủ các cửa hàng đã nghĩ ra đủ chiêu trò, chơi chữ để thu hút sự quan tâm của khách hàng. Không cần màu mè, chỉ cần mẫu xịn, mấy dòng chữ thôi mà mạnh còn hơn cả muối biển. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 100 biển quảng cáo bá đạo nhất của người Việt, khiến thế giới phải sốc toàn tập nhé. Nếu đi du lịch mà thấy biển này, đặc biệt ở vùng biển như Sầm Sơn hay Hải Phòng, thì đừng có dại mà gọi nhé. Xin nhắc lại, dù có đói đi nữa, cũng đừng gọi. Và nếu thấy chồng bạn gọi cháo dinh dưỡng thì hiểu luôn nhé. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Đố bạn nào biết, biển quảng cáo này họ bán gì? Comment câu trả lời cho mình biết bên dưới phần bình luận nhé. Quảng cáo quán karaoke vi tính nhưng lại thêm ghi chú âm thanh tuyệt vọng. Kiểu này rồi ai dám ca đây các bạn? Người đi đường xóc ngang khi đọc hết bảng chỉ dẫn, cứ ngỡ chỉ đường thì ra là tiệm tóc. Ngoài ra, nhìn thấy cột mốc giao thông nằm bên lề đường là thấy nó lạ lạ rồi. Đến gần thì hóa ra bạn quảng cáo hớt tóc nam. Còn bạn quảng cáo này là hớt tóc hay bán thần dừa cải lão hoàng đồng vậy các bạn? Ở một đẳng cấp khác, tiệm tóc này tưng bừng khai trương nhưng không khuyến mại các bạn à. Rồi có cần ghi không khuyến mại ở trên banner không các bạn nhỉ? Nhìn từ xa, có lẽ bạn sẽ cho rằng đây là bảng chỉ đường. Thực tế lại là chiêu trò của chủ tiệm trà sữa. Xe ôm mà còn ôm hôn giá mềm nhũn, sao thấy nó cấn cấn. Ăn bún mà được khuyến mại khủng quá, chắc chủ quán bán đắt lắm đây. Đã cà ri Ấn Độ mà còn thuần túy Việt là làm sao nữa? Bạn nào đã từng ăn món này, comment cho mọi người biết nhé. Nhìn bạn quảng cáo món ăn, các bạn có biết món nhũ hoa lăn lộn với lửa, đoạn cuối tình yêu nướng là món gì không? Khi cán bộ có văn thơ đầy người, thì khẩu hiệu tuyên truyền cũng trở nên vần điệu và thở thôi cũng thấy văn chương. Xi nhan không phải là hâm, xi nhan để khỏi bị đâm bể đen. Trong khi đó, băng rôn có cả tiếng Anh, nhưng không hiểu sao lại bị viết sai. Kiểu này bằng tiếng Anh của người đi làm băng rôn có khi nào là bằng giả không nhỉ? Cảnh báo khóa xe cẩn thận, nhưng chốt câu khóa xe vẫn mất. Vậy là cảnh báo dữ chưa? Diễn biến khác, mọi người được khuyến cáo khóa xe cẩn thận, nhưng trộm thì không ngán người trong xe. Nhìn thấy tấm bảng như này, bạn có dám gửi xe không? Quảng cáo bán bún chả của mình lâu năm, nhưng không quên dìm quán đối thủ là mới mở. Diễn biến khác, chủ tiệm hoa cũng đã lưu ý khách hàng rằng tiệm hoa kế bên là của học trò mình mới ra nghề. Cháo hến mì châu, bún riêu cua Trọng Thủy. Chủ quán có lẽ là fan của câu chuyện cổ tích mì châu Trọng Thủy. Diễn biến khác, đây có lẽ là thực đơn gây lú nhất Việt Nam và sốc nhất với thế giới. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Thôi, trời ơi, thôi. Ôi, tôi sợ lắm, thôi, tôi không quay lại. Thôi, làm đi, tôi không biết. Đọc xong biển báo, chắc có bạn còn đang rắc rối não và cũng có bạn chán chả muốn nói. Chủ quán có màn dùng từ cực gắt khi so sánh bia lạnh với người yêu cũ. Vâng, nể nhất câu, bia không bỏ bạn bao giờ. Tấm biển bán cả gây lú cho những ai nhìn thấy. Chủ cửa hàng phiên âm sẵn từ tiếng Anh ra tiếng Việt vì sợ khách hàng không biết mình bán gì. Khi giáo viên dạy văn làm thêm nghề tay trái là bán sinh tố, nên bạn quảng cáo cũng rất gì và này nọ. Bưởi hồ lô bị rụng mất cuốn, chủ hàng có liền bài thơ chế nhưng chuẩn không cần chỉnh. Có tí học thức cái nó khác liền đúng không các bạn?
Nào giờ chỉ thấy nội quy cơ quan, nội quy công ty này nọ các kiểu. Không ngờ đến quán bún bò cũng có nội quy. Cảnh báo kiểu này thì ai to gan dám để xe ngoài cổng. Lần đầu trong đời mới thấy các loại vitamin có tên Go Go. Không biết nó bổ gì nhỉ? Bạn nào thấy rồi, comment bên dưới phần bình luận nhé. Quán trốn vợ. Nghe tên là biết các ông chồng sẽ thích thú lắm đây. Có bạn nam nào thích thì comment bên dưới phần bình luận nhé. Làm bảng hiệu với 4 chữ, giày xấu giá cao. Ông chủ cửa hàng dường như tuyên bố với khách: nó vậy đó, thích mua thì mua, không thì thôi. Chủ quán bán hàng kiểu bán vì đam mê thôi, chứ tiền bạc chả cần thiết. 35.000 một em chân dài. Lời quảng cáo siêu độc của chủ tiệm dành cho mặt hàng búp bê chân dài. Lo sợ khách hàng nghĩ mình khó khăn, chủ cửa hàng làm nguyên cái tấm bảng để mọi người biết mình dễ tính. Nhà nghỉ dành cho những người lúc nào cũng trả lời đi đâu cũng được. Nếu bạn thấy quán ăn gì cũng được, hay uống gì cũng được thì comment nhé. Nhưng bạn quảng cáo biết chắc chủ quán là fan cứng của ca sĩ Akira Fan. Giữ xe thì miễn phí, nên ai đưa tiền thì tự chịu trách nhiệm nhé. Quán ăn người Việt, nhưng đọc menu, nhiều người cũng không biết nó bán cái gì. Bạn nào biết quán đang bán món gì, comment bên dưới cho mọi người biết nhé. Chủ quán làm bạn cảnh báo nguy hiểm, đọc xong đúng là thấy nguy hiểm thật. Uống cà phê còn được vợ miễn phí nè mọi người ơi. Bạn nam nào muốn tìm vợ thì cứ đến quán nhé. Mùa phá sản, đọc xong cái băng-rôn, thấy nguyên mùa tuyệt vọng. Đảm bảo 100% đậu, còn rớt, giới thiệu việc làm. Đây có lẽ là trung tâm luyện thi đại học có tầm nhất quả đất. Bạn nào muốn biết địa chỉ ở đâu thì comment nhé. Nhìn thấy bạn quảng cáo, liệu bạn đủ can đảm vào quán chém theo chiều gió không? Quán giới thiệu đặc sản, nhưng món cuối cùng chắc làm nhiều người xoắn não. Bạn quảng cáo nào trong video theo bạn là ấn tượng và cảm thấy lầy lội nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!